Hai chào anh em vào xe nước mình là Tờ Lũ S98 giúp vui quay trở lại trong video ngày hôm nay với bản cập nhật mới nhất tới từ nhà phát hành vừa mới cập nhật hôm qua xong. Đây là sự cập nhật âm thầm không báo trước tới từ nhà phát hành do nó bị lỗi con Elizabeth và chỉ những người chơi sở hữu Elizabeth thì mới bị lỗi thôi, các người chơi khác thì không ảnh hưởng. Thì nhà phát hành vừa mới vá bản cập nhật âm thầm trong đêm qua và bây giờ đã hoàn tất rồi các bạn ạ. Những người chơi có Elizabeth đã được trải nghiệm một cách hoàn chỉnh trọn vẹn, kể cả Eli có hay không có hồn vũ khí, trái với thời điểm trước đó. Với những người chơi đặc biệt là bạn tài hoa thị này thì việc được sử dụng Elizabeth nó sẽ giải tỏa rất là nhiều. Mình hơi đáng tiếc khi video này là video bán ạc, bởi ạc đang trong trạng thái phải gọi là độ chín luôn. Cả 6 vị trí trong đội hình đều đang rất rất ngon các bạn ạ. Nếu như Kudo Bang đứng riêng lẻ một mình thì sẽ khá là dễ chết, không có sự tồn tại lâu dài được do phòng thủ, do dễ bị chọn là mục tiêu và đấm chết. Nên có Elizabeth trong team, một vị trí có nội tại uy hiếp, có khả năng tạo khiên cho đồng minh, thì tin rằng Kulabang cũng sẽ khó bị chết hơn, chứ còn thằng Golit này còn lâu bị chết các bạn ạ. Trước khi vào trận đánh thì chúng ta cùng lướt nhanh qua các thông số của về rune, phím chip, được làm ban môn vân vân các bạn nhé. Đây là video bán chúng ta có tứ môn của Elizabeth đã có hồn vũ khí, lục môn của Golit, ngũ môn của Semiloi thiếu một hồn vũ khí nữa, Saki lục môn, Maxima và Kulabang tất nhiên lục môn lâu rồi. Chúng ta có viện trợ Yuri, Anehel và Golit. Về phần hồn lực long, không, coi nhầm các bạn ạ. Chúng ta có bộ hồn lực 5 phải gọi là cực kỳ chất lượng. Hiện nay thì bạn ấy đang dùng bộ hồn lực sói cho Saki, cừu cho Maxima, hồn lực 5 bảo vệ cho Elizabeth các bạn ạ. Đây là bộ hồn lực 5 chấp nhận được các bạn ạ. Ở đây chúng ta có 3 bộ hồn lực 5 thiên hướng về hai bộ hồn lực 5 thiên phòng thủ, đó là sói và Warden. Có điều Maxima thì lại không cần hai bộ này vì Maxima có giới hạn sát thương rồi, giết được nó rất là khó, nên bạn phải lắp cho bộ cừu cũng là hợp lý các bạn nhé. Hai vị trí còn lại là Conit hồn lực 5 bão tố và Ăn Trinh hình cho Semiloi. Phải nói rằng chia hồn lực 5 quá chuẩn rồi. Như vậy trong team có mỗi Semiloi là hơi thiếu bắt môn, còn lại thì Bắc Pinh server 81 và các bạn nhìn thấy chất lượng nhỉ. Về các đồ khác bao gồm tinh tú như sau. Elizabeth hiện nay đang được sở hữu bộ tinh tú gần full đỏ, thiếu 2 viên nữa thôi. Conit full đỏ, Semiloi chưa full đỏ. Để đạt được hiệu quả cao nhất thì mình đề xuất, mà mình chả phải đề xuất mà mình làm luôn nhé. Đây cũng là một trong những thứ khá là cơ bản khi các bạn chơi tinh tú. Đó là các bạn phải xếp sao cho toàn bộ đội hình ấy, một đồ làm sao cho một con full hẳn lên. Mình ví dụ như con này, các bạn nhìn thấy nó full hẳn lên thì được thượng mở tất cả các chỉ số đấy, 7/7 mở tất cả các chỉ số. Chứ còn đấy, ví dụ như con này nuôi nó chỉ có 3 chỉ số ấy, 3 viên ý, thì nó không mở hết được hết đâu, nó phí thì các bạn ạ. Đấy thì đấy là một cái lời cân nhắc của mình cho các bạn nhé. Saki đấy, các bạn nào thích thì có thể đổi Saki qua cho Semiloi cũng được. Có điều Semiloi chưa lục môn nên thành ra để như thế là được rồi. Ok, Kodobang là vị trí bị lạnh nhất vì nó không có sát thương, nó có hiệu ứng thôi. Đây là kỹ thuật Nest. Eli rõ ràng đang được tương đối ưu ái đúng không? Đây sẽ là vị trí hút nhiều sát thương nhất, hút hơn hẳn so với Saki và Maxima đấy các bạn ạ. Ok, phần cuối cùng đó là phần rune. Bộ rune 6 núi quá hợp lý rồi. Elizabeth có thể tạo khiên mỗi lượt tốt hơn nhiều so với con Elizabeth phiên bản cũ, thành ra là không cần phải cái bộ hồi máu đâu, bộ núi là bộ hợp lý nhất rồi. Chúng ta có hai bộ sỏi, trong đó thì con Conit đang là cái bộ thiên hướng về chí mạng. Sói những cái viên số 6 bạn nó cộng chí mạng. Các bạn nào mua thì có thể đổi cho nó viên tấn công nếu như muốn có một cái lượng sát thương an toàn nhé, gọi là ít biến động. Rồi, bộ núi thì đang dành cho Saki. Như vậy chúng ta có cả thảy là 5 hơn, ở khoảng gần 5 bộ rune đỏ. Cula băng là rune vàng thôi. Rồi, đấm nhau được rồi các bạn ạ. Đang trong một trong những cái top server cực cao luôn. Quên, phép là cái gì nhỉ? 7,96 triệu chiến mình sẽ đấm với bạn Simon top 3 nhé. Này đánh top 1 top 2 hơi khó, top 3 hoàn toàn có tỷ lệ, thậm chí tỷ lệ cao hơn khác. Bất chấp đối phương là đội hình gì, team gì. Feta không có Yasuo nhưng có Elizabeth. Đối phương thì có Yasuo, và đấy là hai vị trí khác nhau quan trọng nhất. Vị trí còn lại đó là sự khác biệt giữa Chít Hỏa và
Chít hỏa và cú đá băng à? Ok. Như vậy đối phương sẽ có hai vị trí tấn công, hai vị trí đẩy. Peta có một thôi. Một điểm khác biệt nữa là Peta hơn Uy rất nhiều. Đối phương thì thua Uy. Thua Uy và dùng chít hỏa khá dị. Các bạn để ý khiên của Elizabeth dày cộp nha. Đang ở tầng tứ môn rồi mà. Thiếu mỗi một lớp nữa là lục môn thôi. Rồi đây là Gonit có được là báo tố lại còn được đi cùng với Maxima. Combo tàn sát thiên địa các bạn ạ. Rồi, coi như chít hỏa mất oan một mạng. Nói gì thì nói, chúng ta vẫn phải vượt qua được Yasuo thổ, một cơ hội dứt điểm một trận đấu. Và Gonit hoàn toàn sẵn sàng hoàn thành nhiệm vụ. Rồi đối phương cũng có Cú Băng và vừa rồi là một pha khống chế tất nhiên là tốt rồi. Đợt đầu tiên thì khống chế là chắc chắn là không có xịt. Rồi sói kill kích hoạt khiến cho đối phương không sốc được sát thương. Ngoài ra thì Elizabeth cũng chia sẻ sát thương một phần lớn đấy các bạn nhé, chia sẻ tốt hơn so với cả Dulon luôn. Đấy. Rồi đây là Elizabeth. Các bạn để ý rằng ngoài sàn băng ra thì Pheta còn có ánh sáng, gọi là quang quốc. Bên đối phương thì có một cái sàn do Yasuo thổ tạo ra, gọi là cái gì đất ấy. Đấy, gọi là sàn đất đi. Ok. Tất nhiên là nó tạo những cái môi trường như vậy là để có lợi cho Pheta. Các sàn này thì các bạn để ý rằng nó tồn tại đồng thời với nhau. Các bạn để ý khiên Eli quá dày đúng không? Đánh nhau suốt từ late tới giờ mà chưa thấy bị nứt vỡ gì cả. Nứt vỡ nó làm lại mới đấy, không phải gì đâu. Khỏe quá. Ngoài ra thì đây mới là lượt số 3. Khi meta vẫn còn, thủ trâu càng trâu hơn, ngoài 30 triệu sát thương. S-Max của Konit nó dã man thật. Có điều chúng ta thấy rằng cái uy hiếp của con Elizabeth ấy, nó không ghê gớm như là cái uy hiếp của thằng Yasuo thổ đúng không? Nên là nhìn chung thì mỗi con nó vẫn có những cái điểm mạnh, điểm yếu khác nhau. Càng ra sau thì hiển nhiên là sẽ càng mạnh hơn. Đấy, nhưng mà những con đi trước cũng không hẳn là yếu. Rồi đây là một pha phản kích của Elizabeth. Elizabeth có tỷ lệ mỗi lượt có một lần phản kích các bạn ạ. Và các bạn để ý rằng nó phản kích thì nó tạo khiên mới nhé. Đấy, mình ghê chứ này. Thành ra là Eli chắc chắn sẽ là con mà khó bị chết hơn so với Yasuo thổ. Đấy là cái chắc chắn. Còn quan trọng là có bảo vệ được đồng minh hay không thôi. Thì tạm thời hai con này có hai cơ chế bảo vệ đồng minh khác nhau một chút. Gố đi sát thương tởm thật. Rồi đàm tò vãi vật nhá. Ê, nhưng mà chuyên môn bị phản kích. Nhìn chung Elizabeth không chống lại được sự phản kích các bạn ạ. Khả năng uy hiếp của nó là không đáng kể. Có điều khiên của nó thì dày lắm. Khiên này tốt hơn rất nhiều so với khiên của Billy và tất cả các loại khiên trước đó. Khiên Billy tồn tại đến 11 lượt đúng không? Lượt 10 đúng không? Khiên này hết 20 lượt vẫn còn ấy. Nhưng mà mình không thể nó búp khiên cho đồng minh. Anh em cho hỏi, khi nào búp khiên cho đồng minh? Máu đồng minh dưới 50% à? Nhớ có lúc nó búp khiên đồng minh, giờ lại không thể nó búp nhỉ? Rồi nhẽ phải trói con Hotaru rồi ngay từ đầu.
Feta thì không có Hotaru. Hồi máu ở đến từ bản thân mỗi người thôi. Ai cũng có hồi máu rồi thì cần gì một con hồi máu hỗ trợ. Rồi, Cula đối phương tốt như Cula Feta ấy. Hiệu ứng gọi là tràn lan luôn. Khả năng giữ nộ của Elizabeth cũng rất tuyệt vời đúng không các bạn? Rất là Elizabeth khó lắm các bạn ạ. Lúc nào nó cũng đầy máu. Khiên thì thường xuyên sau khi mỗi lượt sẽ là 50% bình máu. Khó giết được Ellie lắm. Thủ nó lại vẫn trâu ấy. Ông ấy còn cho cầm 10 làm bảo vệ nữa, vãi cả chưởng. Đánh đến bao giờ mới chết được. Mình tin là trận này tỷ lệ thắng bên Feta sẽ rất là cao. Hàng phòng thủ tốt hơn, hàng tấn công có thể không bằng, vẫn có khả năng chiến thắng. Ngoài ra thì chít hỏa đối phương to nhá, lợi thế hơn người, hơn về mặt tấn công đã bị chấm dứt. Thay vào đó họ cho Kula băng viện trợ tham chiến. Đây cũng là một vị trí rất là tốt. Sức của nó thì không thể bằng chít hỏa được nhưng cũng không hề yếu đâu. Và đây chắc chắn sẽ là một con Kula băng S-Max. Chơi các võ sĩ viện trợ thì các bạn có thể vừa chơi ở đội hình chính và khi tham chiến vào cũng được luôn. Đồng quên mất đầu tiên chơi viện trợ nhưng sau đó có thể như một võ sĩ chính ở tính năng tham chiến. Có điều dưới góc nhìn của cá nhân mình thì tham chiến nó vẫn không thể nào bằng được bọn đội hình chính các bạn ạ. Đồ nó không bằng được. Có điều hiệu ứng thì vẫn ngon nhé. Nhưng sau khi hiệu ứng xong thì chỉ có làm mồi thôi. Các bạn nhìn thấy Gonit nó lại vừa lên highlight. Còn Elizabeth làm khiến ấy. Khi mà bên mình thủ chắc rồi bào mòn dần đối phương thôi. Bên đối phương có Yashiro nhưng mình bảo rồi thằng Yashiro nó chảy máu dần dần nó chết. Eli tạo khiên liên tục tục này đến bao giờ? Đấy. Bây giờ chiến thắng rõ ràng là phụ thuộc vào nhiều vấn đề. Khi tấn công tốt rồi thì chiến thắng lại phụ thuộc phòng thủ. Đấy. Chúng ta đang ở một cái giai đoạn phải nói rằng cực kỳ hay của trò chơi Quyền Vương 98. Các võ sĩ đều có những tính năng hay ho, thú vị. Ra sau có điểm mạnh và ra sau, ra trước có điểm mạnh và ra trước. Và thứ tự ra mắt võ sĩ của nhà phành phải nói là không ai đoán được. Trận đấu này không có Angel thôi. Angel cũng là một võ sĩ rất là mới. Và bộ kỹ năng của nó thì cũng không vượt trội được so với Gonit đâu. Nhưng nó cũng có những cái nét rất là riêng hay. Chứ cứ mạnh hẳn lên thì ai cũng phải cần ấy thì nó lại không thú vị lắm. Đấy. Ngày xưa là thằng Yasuo thổ này lựa chọn vệ cho mỗi IA thôi. Maxima ngày xưa nữa. Thật ra Maxima thì không ai đoán được mấy, Maxima dùng lâu lắm rồi. Nhưng bây giờ Elizabeth ra mắt rồi, người ta sẽ phải dồn sự chú ý cho Ellie, chắc chắn là như vậy. Khiếp, nắm lộ nhờ. Thằng cố nít nó giết người nó hồi nộ. Lại Maxima búp các kiểu là điều. Rồi, một chiến thắng chắc chắn dành cho Feta rồi. Đấy. Khả năng chống chịu, khả năng cover đồng đội của Elizabeth, khả năng chống chịu cover đồng đội, bảo vệ đồng minh không tốt bằng IA. Đặc biệt là trong lần đối phương phản kích. Nhưng bù lại bản thân Elizabeth sống lại cực dai, khiên cực dày và cực nhiều.
nó tồn tại lâu hơn, giúp cho team đứng vững vàng tốt hơn. Chắc chắn nếu là bàn cân, ngay kể cả bây giờ Elizabeth đã có sức nặng lớn hơn rồi. Akai đang ở mức độ VIP 12, đã có siêu lợi tức và Battle Pass mới nạp các bạn ạ. Ngày siêu lợi tức chúng ta còn 24 ngày nữa nhé. Nếu bạn nào mua các bạn sẽ tiết kiệm được khối tiền này. Toàn bộ thông đẹp của giá trích xong, giặc bao gồm toàn bộ chi phí cho một đạc top 3 server. Với đội hình phải nói rằng gần như là hoàn hảo. Bạn nào mua liên hệ mình theo số điện thoại link Facebook bên dưới phần mô tả video. Giặc bao gồm toàn bộ mọi chi phí chỉ là 3 triệu.